Phần thưởng cho mỹ nữ tăng thi, ta không những không biến thành xác không hồn, mà còn thức tỉnh khả năng điều khiển tăng thi. Chỉ cần không ngừng thực hiện đoạt ái là có thể tiến hóa điên cuồng. Nhân loại có tinh hoa của hàng nóng, ta có hệ thống vô đối và quân đoàn tăng thi. Trận chiến sinh tồn mà thế này, để xem ta hoành hành thiên hạ ra sao. Chúc mừng sinh nhật. Đêm tối Trương Nhất cầm cốc nước, âm thầm xuất hiện trước mặt Tô Ấu Tuyết. Lúc này Tô Ấu Tuyết đã kiệt sức, bờ môi khô khốc, ánh mắt đầy vẻ khao khát nóng bỏng. Trương Nhất lặng lẽ lấy vật cứng mà lúc trước cô đã từ chối, đưa ra bên ngoài. Cốc nước hơi nghiêng, những giọt nước trong vắt nhỏ xuống bề mặt cứng như đá kia, bắn lên những tia nước nhỏ. Tô Ấu Tuyết nhìn Trương Nhất, ánh mắt phức tạp, có bất lực có mơ hồ, lại có thêm một tia mong đợi khó nói thành lời. Có lẽ do ảnh hưởng của phụ thuộc sa đọa, trong lòng cô bắt đầu tìm những cái cớ hợp lý cho hành động này của mình. Có lẽ kiềm chế một tên tăng thi vẫn còn lý trí, chỉ có thông qua cách này mới có thể sinh tồn tốt hơn thôi. Nếu không tại sao hắn không ăn mình mà lại để mình ăn hắn chứ? Hơn nữa đổi góc độ mà nói, dù mình có giúp đỡ Trương Nhất đã hóa tăng thi, thì cùng lắm cũng chỉ là làm việc thiện thôi. Huống hồ mình đang cần nước, phải nỗ lực mà sống tiếp. Sống tiếp mới có hy vọng chứ. Nghĩ đến đây, Tô Ấu Tuyết hít sâu một hơi, gạt bỏ mọi sự phản kháng trong lòng, chậm rãi ngẩng đầu lên, chủ động đón lấy sinh cơ khó khăn làm mới có được. Được rồi, giờ thì anh hài lòng chưa? Trương Nhất đưa xúc xích cho cô. Giống như đối với, công việc của Tô Ấu Tuyết đã được công nhận một cách sâu sắc vậy. Cái đồ thô lỗ nhà anh. Nói xong cô ấy vội vàng thưởng thức, mỗi miếng đều như đang nếm cao lương mỹ vị. Chỉ số sa đọa của Tô Ấu Tuyết tăng 15 điểm. Giữa cô ấy và bạn đã có bí mật không thể nói, và cô ấy định giấu kín bí mật này trong lòng. Bạn nhận được 100 điểm tiến hóa. Cấp độ tiến hóa tăng lên cấp 2. Nâng cấp lên tăng thì cấp 3 cần 500 điểm. Mọi thuộc tính của bạn đều tăng mạnh. Theo tiếng thông báo vang lên, Trương Nhất cảm thấy dòng nước đỏ trong người như sôi trào. Mỗi nhịp tim đều truyền sức mạnh dồi dào đi khắp cơ thể. Hiện tại ta cảm thấy xương cốt trong người đều trở nên cứng cáp hơn hẳn, cả cơ thể dường như đang trở nên cực kỳ cường tráng. Cảm giác này thật tuyệt vời. Chẳng mấy chốc một chiếc xúc xích đã hết. Tô Ấu Tuyết liếm môi, hỏi Trương Nhất còn nữa không? Một chiếc thì nhỏ và ít quá, lại còn gầy như thế, ăn chẳng bỏ dính răng. Trương Nhất từ trong túi quần lấy ra một chiếc đùi gà muối chân không, thấy có thịt, mắt Tô Ấu Tuyết sáng rực lên ngay lập tức. Tuyệt quá là đùi gà kìa, có thể cho tôi ăn không? Trương Nhất gật đầu, lấy ra 2 chiếc hộp, một hộp đựng đùi gà, hộp kia đầy nước tinh khiết, đặt chúng xuống đất. Tô Ấu Tuyết hiểu ý ngay lập tức, trực tiếp quỳ xuống. Trương Nhất thì đứng bên cạnh lặng lẽ quan sát, ánh mắt hiện lên một tia hài lòng, sau đó lại lấy vật cứng kia ra. Lúc này Lục Thần ở nhà ăn chỉ cách một con đường, đang đứng bên cửa sổ nhìn đám tang thi dày đặc trên đường, ánh mắt đầy vẻ lo âu. Sao vậy, đang lo cho đại hoa khôi họ Tô à? Mê Mông, chẳng lẽ cậu không lo cho Trần Mộng Tuyết của mình sao? Tất nhiên là lo rồi, nhưng tôi vừa nhắn tin cho cô ấy xong, cô ấy bị kẹt ở ký túc xá nữ. Đồ ăn và nước uống ở đó vẫn đủ dùng 1 ngày nữa, nhưng may là rất an toàn. Người sống sót khác trong phòng cũng là nữ. Trước đó Ấu Tuyết nói, cô ấy cùng 2 bạn nữ và vài bạn nam xung quanh đang bị kẹt trong lớp học. Nhưng lớp học trống trải như vậy, buổi tối ngủ cũng chẳng có gì che chắn. Vạn nhất có tên nào nổi máu dê, mượn cớ trật tự mà thế sụp đổ, buổi tối làm chuyện gì quá giới hạn. Nghĩ đến đây, Lục Thần cảm thấy đầu mình xanh mướt, vội vàng lắc đầu, xua tan ý nghĩ tồi tệ trong đầu. Không biết Ấu Tuyết giờ sao rồi, có khát không, có đói không? Cố ăn thịt đi, anh tới ngay đây. Lúc này Tô Ấu Tuyết đã không chịu nổi nữa, vừa không khát vừa không đói, dinh dưỡng lại còn đầy đủ. Dù cô biết chỗ này ánh sáng tối tăm, Lục Thần không nhìn thấy được, nhưng trong lòng lại cực kỳ hổ thẹn. Chỉ số sa đọa của Tô Ấu Tuyết tăng 15, hiện tại 30 điểm. Ở trước mặt bạn, cô ấy đã bắt đầu buông thả hành xáo của mình, dần dần để lộ sự hoang dã trong thâm tâm. Đã nhận được 200 điểm tiến hóa, hiện tại 254 điểm. Điểm tiến hóa và sa đọa nhận được lần này rõ ràng nhiều hơn lần trước. Chẳng lẽ là vì ở trước mặt Lục Thần sao? Đúng là một công cụ cày kinh nghiệm tuyệt vời. Vốn dĩ Trương nhất định thừa thắng xông lên, nhân lúc Lục Thần còn ở bên cửa sổ để tiếp tục cày điểm tiến hóa. Ngặt nỗi tài nguyên có hạn, ban ngày vừa xử lý Liễu Như Yên, giờ lại liên tục xử lý Tô Ấu Tuyết 2 lần. Tài nguyên rõ ràng không đủ rồi.
Lúc này một cơn đói bụng dâng lên từ đáy lòng. Nhìn bắp chân trắng trẻo tròn trịa lộ ra dưới váy của Tô Ấu Tuyết, Trương Nhất không nhịn được mà nuốt nước bọt. Không phải khao khát, mà là đói bụng. Không thể tiếp tục nữa. Tranh thủ lúc cơn đói vẫn còn kiểm soát được. Phải mau chóng dừng tay, nếu còn tiếp tục cho Tô Ấu Tuyết ăn, sợ rằng giây tiếp theo, cô ấy sẽ trở thành thức ăn của mình mất. Trương Nhất không quan tâm Tô Ấu Tuyết, đang lau khóe miệng mà chậm rãi bước ra. Thấy Trương Nhất đi rồi, Tô Ấu Tuyết lập tức phấn chấn hẳn lên. Mặc dù vừa nãy bị Trương Nhất lắc đến mức đầu óc còn hơi choáng, nhưng giờ không quản được nhiều thế nữa. Bạn trai mình đang ở ngay bên kia đường, chỉ cần chạy qua đó là được cứu rồi. Cuối cùng cũng không cần phục vụ Trương Nhất nữa. Thế nhưng khi cô nhìn ra ngoài cửa sổ, thấy trên đường chi chít tang thi thì lập tức tuyệt vọng. Giờ cả tòa nhà giảng đường cũng toàn là tang thi. Xem ra chỉ còn cách đợi Lục Thần đến giải cứu thôi.